Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và mình là So đây. Và trong video hôm nay mình sẽ tiếp tục khoe với các bạn rất là nhiều cái họa cụ mà mình đã nhận được đến từ một hãng chuyên về màu maker. Các bạn có đoán được không nè? Nếu như mà bạn nào còn đang băn khoăn về màu maker và cũng như là muốn tìm hiểu thêm về hãng này thì có thể xem video hôm nay nha. Hello, hôm nay thì mình có một món quà khá là to đến từ một cái brand nước ngoài là Ohuhu. Như các bạn đã thấy ở trên rất nhiều cái video ngắn của mình, và mình cũng quyết định là sẽ lên sớm video về màu maker của Ohuhu này cho các bạn luôn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đập hộp tất cả những gì mà Ohuhu gửi cho mình, cũng như là một cái phần swatch video màu maker 120 màu và một cái phần test màu maker của mình nha. Bộ mình đang có ở đây là bộ maker Ohuhu Honolulu mã số 02. Bộ này thì sẽ có tới 120 màu với một cái bảng màu rất là đa dạng. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái quyển sổ Mix Media. Đây là một cái quyển sổ với cái chất giấy nó sẽ phù hợp với lại đa chất liệu theo như là hãng giới thiệu. Và cái kích thước của sổ thì sẽ là kích thước A5, nó khá là to. Định lượng giấy thì là 200 GSM. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái bộ màu nước bao gồm 24 màu cơ bản. Một tuyết màu này thì sẽ có dung tích là 12ml, kèm với đó thì chúng ta có một cái bộ cọ, cũng là một bộ cọ cơ bản thôi, với đầy đủ các cái phơm cọ. Lúc đầu khi mà mình nhìn thấy cái bộ cọ này thì mình nghĩ là lông nó sẽ cứng, bởi vì mình không có ấn tượng tốt với lại những cái cây cọ xanh cán vàng, nhưng mà thực ra thì cái lông nó khá là mềm các bạn. Và mình cũng sẽ dành thời gian để mà vẽ với những cây cọ này sau ha. Về bộ màu nước này thì mình sẽ dành riêng một cái video để làm swatch và review về cái chất màu của hãng cho các bạn xem sau nha. Cuối cùng thì hãng có gửi tặng cho mình một cái bộ bút lái nét và cũng như là một bộ bút trắng. Bộ bút lái này thì sẽ có các cái size từ 0.05 cho tới size số 7 là lớn nhất, và kèm theo đó là thêm một cây brush nữa. Bộ bút gel thì sẽ bao gồm các cái loại bút gel trắng và cũng như là các cái loại bút gel bạc và nhũ vàng. Thì đó là tất cả những cái họa cụ mà Ohuhu gửi cho mình trong lần này. Và trong video hôm nay thì ngoài đập hộp và cũng như giới thiệu cho các bạn về những cái màu mà Ohuhu đã gửi cho mình, thì mình sẽ swatch màu và cũng như là vẽ một cái tranh với lại màu maker cho các bạn xem ha. Mình nghĩ là chắc là bạn nào mà đã nghe qua cái tên Ohuhu thì các bạn nghe kiểu nó hơi mắc cười đúng không? Bởi vì trong tiếng Việt thì Ohuhu thì nghe giống như là tiếng khóc vậy đó các bạn. Nhưng mà khi mà mình đọc qua cái quyển giới thiệu về Ren thì Ren nói là Ohuhu thì được bắt nguồn từ một cái hòn đảo ở trên Hawaii. Hòn đảo có tên là Oahu. Thì Ren lấy cảm hứng tên từ cái hòn đảo này. Và chúng ta đã có sự ra đời của một hãng họa cụ chuyên về maker gốc cồn là Ohuhu. Ngoài cái tên của hãng ra thì những cái tên của những cái dòng bút maker của hãng cũng rất là thú vị, và nó cũng đặt tên theo những hòn đảo ở Hawaii, ví dụ như là Honolulu nè, ví dụ như là Mokaeu, rồi Molokai, rồi Kala. Ohuhu thì mình thấy là marketing rộng rãi ở thị trường châu Âu và các thị trường khác hơn, nhưng mà gần đây thì hãng bắt đầu tiến sang thị trường châu Á và đã có gửi rất là nhiều sản phẩm cho nhiều artist để mọi người giới thiệu sản phẩm của họ đến với lại người xem của mình. Là một hãng họa cụ chuyên về maker, và đây là dòng maker gốc cồn, cho nên là cái chất lượng của maker Ohuhu cũng được gọi là đánh giá khá là tốt, và mình thấy rất là nhiều artist nước ngoài review và đánh giá tốt về cái sản phẩm này. Bảng màu của Ohuhu thì rất là rộng, mình thấy là lên tới 320 màu và sẽ có rất là nhiều set lẻ từ 36, 40, 60, 90, 120 và bộ đầy đủ sẽ có 320 màu. Phải nói là giá thành của bút maker Ohuhu nó sẽ không hề rẻ. Tuy nhiên là cái giá này so với lại chất lượng mà bộ mang lại thì thật sự là mình thấy là nó quá là xứng đáng chứ không hề mắc.
Và vì sao mà mình nói như vậy thì mình sẽ giải đáp ở trong phần tiếp theo nha. Đa số các cái dòng bút maker trên thị trường hiện nay thì sẽ có hai đầu. Một đầu là ngòi bra. Cái ngòi này thì giống như là các cái ngòi bút lông dạng bản vậy đó các bạn. Và nó sẽ là đầu cứng và vuông. Và ngòi thứ hai nó sẽ là ngòi phai. Đây là cái dạng ngòi cũng là đầu nhọn. Tuy nhiên là cái ngòi này nó sẽ cứng và không có đi được những cái nét mềm. Mà tối ưu nhất thì sẽ là ngòi brush. Ngòi brush này thì sẽ là ngòi nhọn, mềm, đi được nhiều chi tiết và có thể phẩy nét đậm nhạt rất là tốt, và là cái dạng ngòi tối ưu nhất mà mình thấy khi mà tô maker. Maker Ohuhu thì đã đầu tư một cái dòng maker có ngòi brush, và vì vậy cho nên giá thành của những cái dòng maker có ngòi brush nó sẽ cao hơn rất là nhiều so với lại những cái dòng maker mà có ngòi phai. Bên cạnh đó thì việc đầu tư vào packaging như các bạn có thể thấy ở phần đầu video, hãng sẽ tặng cho mình một cái giỏ, một cái túi rất là xịn, và thực sự là khi mình cầm ở trên tay mình cảm thấy là wow, cái túi này rất là xịn luôn á. Một cái bảng màu rộng và cũng như là cái sự đầu tư chỉnh chu cho từng cái bút, cái loại ngòi, và cũng như là làm sao cho cái bút màu khi mà nó ra nét nó sẽ được đều màu, nó không có bị sượng, nó không có bị lem nhem khi mà các bạn tô lên, cũng là một cái điều đầu tư rất là xứng đáng. Và các bạn có thể thấy là với cái ngòi brush khi mà mình vẽ thì nó sẽ có thể cho ra những cái đường nét đậm nhạt theo những cái lần phẩy bút của mình. Ngoài các cái tông màu với những cái màu sắc từ nóng, lạnh đến trung tính, thì một trong những cái yếu tố quyết định của một cái bộ màu maker mình nghĩ đó là các cái tông màu xám. Những cái tông màu này sẽ góp phần cho các bạn khi mà các bạn vẽ, các bạn đi nét, các bạn tô bóng, nó sẽ là những cái màu mà giúp cho các bạn vẽ những cái phần này nó tốt hơn. Không giống như là màu nước, màu chì hoặc là màu guet, các bạn có thể pha ra màu xám, hoặc là màu xám không đóng vai trò quá là quan trọng trong một cái bộ màu. Thì với màu maker, màu xám đóng một cái vai trò rất là quan trọng. Là một cái chất màu có cái độ che phủ thấp, cũng là một trong những cái màu mà cho cái độ màu trong và là một chất liệu mỏng. Khi mà các bạn tô bóng hoặc là các bạn muốn làm cho cái mảng màu của mình nó sâu, nó đậm thêm, thì các bạn sẽ bắt đầu dùng tới những cái cây màu xám. Và đó là lý do vì sao mà trong những cái bộ maker người ta sẽ chú trọng và đầu tư rất là nhiều cây màu xám với nhiều cái tông màu khác nhau để cho các bạn có thể sử dụng. Ví dụ như là các cái màu blue gray, màu cool gray, màu warm gray, neutral gray chẳng hạn. Đó, rất là nhiều các cái tông màu xám ở trong cái bộ màu maker mà mình đang có ở đây. Và dĩ nhiên khi mà các bạn mua một cái bộ màu maker mà nó càng nhiều màu thì nó sẽ càng có nhiều cái màu xám này hơn, và nó là một trong những cái màu bổ trợ rất là quan trọng trong một bộ màu maker. Và đố các bạn là trong số 120 màu mà mình đang có ở đây thì những cái màu thuộc về tông xám nó sẽ chiếm bao nhiêu màu? Nó có tới 23 màu thuộc về tông xám ở trong cái bộ này luôn đó các bạn. Ngoài ra thì trong một bộ màu maker chắc chắn sẽ có một cây không màu, đó là cây số 0. Nó thường được gọi là cây flame hoặc là colorless blender. Cây này thì sẽ chịu trách nhiệm blend những cái màu mà nó quá là sáng, ví dụ như là các cái màu gần như là trong và rất sáng, và nhiệm vụ của nó sẽ hòa cho các cái màu này nó tệp với lại những cái màu khác hoặc là tệp với lại màu giấy. Là một dòng maker gốc cồn, vì vậy không thể nào tránh khỏi cái việc mà màu nó sẽ blend ra mặt đằng sau của giấy. Vì vậy cho nên là bạn cũng đừng quá là lo ha. Ở trong video sau thì mình sẽ review nhiều hơn về cách tô màu maker của mình, và cũng như là cách mà mình chọn giấy để mà tô màu maker nhé. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người ở video sau của mình. Bye.